Theo bản đồ Hồng Đức thời vua Lê Thánh Tông, Hồ Hoàn Kiếm vốn là phân lưu cũ của sông Hồng. Bờ Tây từng có chùa và tháp báo Thiên Triều Lý. Thời Lê Trịnh, trên đảo có đài câu cá, phía Tây có phủ chúa Trịnh. Phía Đông có lầu Ngũ Long. Sau bị vua Lê Triều Thống cho phá, dân chúng lập thành thôn Cựu Lâu. Chúa Trịnh Giang cho ngăn thành các hồ Tả Vọng và Hữu Vọng. Tả Vọng chính là hồ Hoàn Kiếm, dân gian gọi là hồ Gươm, gắn với truyền thuyết vua Lê Lợi trả kiếm cho thần Kim Quy. Hữu Vọng thời vua Tự Đức gọi là hồ Thủy Quân, kéo dài về phía nam tới các phố Hàn Thuyên, Hàng Chuối ngày nay. Người Pháp cho lấp hồ Hữu Vọng từ năm 1884, dấu tích còn lưu lại ở tên phố Vọng Đức, ghép tên hai thôn Hữu Vọng và Đức Bác. Xung quanh hồ khi xưa là các nhà tranh, dân chúng thường ra hồ tắm giặt, rửa rau, vo gạo. Nghi môn ngoại và tháp bút như ngọn bút lông, trên thân tháp có 3 chữ Tả Thanh Thiên, nghĩa là viết lên trời xanh, thể hiện chí khí của giới sĩ phu Bắc Hà. Thời vua Lý Thái Tổ gọi ngôi đền có trên đảo là Ngọc Tượng, thời Trần đổi thành Ngọc Sơn, qua thời gian đền ấy đã sập đổ. Cổng giữa có 2 phù điêu với ngụ ý khuyến học, bên phải là Long Môn, bên trái là Hồ Bảng. Chúa Trịnh Giang cho dựng cung Khánh Thụy và núi Ngọc Bội ở bờ Tây, núi Độc Tôn ở bờ Đông. Lối vào Đài Nghiên vào khoảng năm 1885, khi chưa có cổng giữa với Long Môn và Hồ Bảng. Nghi môn nội hay Đắc Nguyệt Lâu nghĩa là lầu được trăng chiếu sáng, hai bên có tranh Long Mã Hà Đồ và Thần Quy Lạc Thư. Cầu Thê Húc, mang nghĩa nơi ánh nắng ban mai đậu lại. Vua Lê Triều Thống cho đốt cung Khánh Thụy vào năm 1786, dấu tích còn lưu lại ở tên hai thôn Tả Khánh Thụy và Hữu Khánh Thụy. Đến thời Nguyễn sáp nhập với thôn Báo Thiên thành thôn Báo Khánh, ấy là phố Báo Khánh ngày nay. Trên nền cũ, dân làng lập đền Khánh Thụy nay ở ngõ Hàng Hành. Đền còn lưu bìa đá nói về sự liên kết với đền Ngọc Sơn. Nhân có đền thờ Quan Vũ từ thời vua Gia Long, ông Tín Trai người làng Nhị Khê lập chùa Ngọc Sơn. Về sau chùa ấy đã đổ nát, năm 1842, còn ông Tín Trai nhường cho Hội Hướng Thiện, tổ chức của các sĩ phu do Vũ Tông Phan lập ra. Hội thực hiện tu bổ đền Quan Vũ và lập đền thờ Văn Xương Đế Quân. Sau phối thờ Lã Động Tân và Trần Hưng Đạo, những năm 1859 đến 1862, đền được tôn tạo, xây thêm tháp bút, Đài Nghiên, cầu Thê Húc và đình Trấn Ba. Đình có bia đá khắc bài trùng tu Văn Xương miếu ký, do án sát Đặng Huy tá soạn khi việc trùng tu hoàn thành. Dân chúng vãn cảnh chùa vào Tết năm 1928. Chùa Báo Ân hướng về phía sông Hồng, tháp Hòa Phong ở phía sau chùa bên hồ Gươm. Chùa do Tổng đốc Nguyễn Đăng Giai đứng ra quyên góp, xây dựng vào năm 1842. Người Pháp gọi là chùa Khổ Hình vì có các cảnh xét xử ở thập điện Diêm Vương dưới địa ngục. Tháp Hòa Phong là phần duy nhất của chùa còn tồn tại đến ngày nay. Quân đội Pháp từng chiếm chùa làm cơ sở quân lương, nhiều tượng và đồ thờ đã bị cậy phá và đem đi. Bảo tàng Guimet ở Pháp hiện còn lưu giữ nhiều tượng gỗ của chùa. Việc trưng dụng đất để mở đường quanh hồ được bắt đầu từ năm 1885, nhưng do vướng mắc với chủ đất trong việc đền bù, nên đến năm 1891 mới khởi công và năm 1893 con đường mới hoàn thành. Chùa Báo Ân trở nên hoang tàn sau hai vụ hỏa hoạn vào năm 1891. Công ty Điện điện Đông Dương bắt đầu mở 3 tuyến tàu điện đầu tiên vào năm 1899 đến 1900, từ khu vực đài phun nước bờ hồ tỏa đi các làng Bạch Mai, Bưởi và Kinh Lược. Những năm sau, các tuyến tàu điện tiếp tục phát triển và bị tháo dỡ vào năm 1991, chỉ còn trong ký ức và nỗi nhớ về một thời Hà Nội đã xa.
vườn hoa Pol Pot, kho bạc và nhà bát giác, nơi quân nhạc biểu diễn vào các buổi chiều chủ nhật. Dân chúng thường gọi nơi này là vườn hoa nhà kèn và từng được đổi tên vườn hoa Chí Linh năm 1945, vườn hoa Indira Gandhi năm 1984 và vườn hoa Lý Thái Tổ năm 2004. Tòa đốc Lý được xây dựng vào 1886 đến 1887 trên đất chùa Phổ Giác, hay còn gọi là chùa Tàu vì có tàu tượng tức trùng voi do tù binh người Chăm trông nom. Chùa được chuyển về khu y miếu cũ nay là số 80 Ngô Sĩ Liên, còn nơi đây nay là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Kho bạc nay là khu vực Sở Ngoại vụ Hà Nội ở số 10 Lê Lai. Tòa bưu điện đầu tiên được xây dựng năm 1893 và hoàn thành năm 1894, ở vào góc các phố Đinh Tiên Hoàng và Lê Thạch ngày nay. Tòa bưu điện thứ hai được xây dựng vào 1899 đến 1901 trên đất chùa Báo Ân. Đền Bà Kiệu thờ công chúa Liễu Hạnh và hai thị nữ. Đền chính được dựng vào thời vua Lê Thần Tông 1619 đến 1643, cổng tam quan vào cuối thời vua Lê Hiển Tông 1740 đến 1786, chuông Đồng Đức vào thời Tây Sơn năm 1800. Đền được trùng tu 2 lần dưới thời vua Tự Đức. Năm 1891, người Pháp mở đường, chia cắt đền làm 2 phần, cổng tam quan ở phía Hồ, sân và nhà tiền tế bị phá bỏ, các gian thờ ở bên kia đường. Rạp chiếu phim cổ nhất Hà Nội, khai trương năm 1920. Sau 13 năm hoạt động, rạp đóng cửa vào cuối năm 1933. Nhà bia ghi công Alexander Rốt trong việc hoàn chỉnh chữ quốc ngữ. Ngôi chùa cổ bị Pháp chiếm làm cơ sở quân nhu lính Khố Đỏ, sau cải tạo thành hội hiếu nhạc, nhà hát nhạc kịch châu Âu đầu tiên ở Hà Nội, khánh thành năm 1892, ở vào địa điểm nhà hát múa rối Thăng Long ngày nay. Hai nghệ sĩ nổi tiếng của nhà hát Deza Z đã có các buổi biểu diễn và tổ chức bắn pháo hoa vào đêm giao thừa. Khu vực này vốn là bãi đất trồng dừa, nơi Pháp xử chém, bêu đầu tù nhân và những người yêu nước chống Pháp, nay là quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, thường gọi là đài phun nước bờ hồ. Khu vực đầu phố Lê Thái Tổ ngày nay, ở vào nền cũ của Tả Vọng Đình thời chúa Trịnh Sâm, và là vị trí xây nhà thủy tạ vào năm 1935. Tượng thờ vua Lê do Hoàng Cao Khải cho dựng năm 1894 trên nền ngôi đền xưa. Trong khuôn viên còn có đỉnh Nam Hương và văn bia kỷ niệm Nguyễn Du do Hội Khai Trí Tiến Đức dựng lên vào 1929 đến 1930. Văn bia hiện nay bị lãng quên trong góc quán cà phê Lục Thủy, vốn thuộc khuôn viên trụ sở Hội Khai Trí Tiến Đức, nay là tòa nhà không gian văn hóa Việt ở vào giao cắt giữa các phố Lê Thái Tổ và Hàng Trống.
Nhà bán đấu giá đồ cũ, dân thường gọi là nhà Tầm Tầm, nay ở vào số 128 Hàng Trống. Tháp rùa do bá Hộ Kim xây năm 1884, định đưa xương cốt cha mẹ ông ta ra táng, nhưng bị dân chúng phát hiện. Tượng nữ thần tự do trên tháp rùa, bản thu nhỏ của bản gốc, nước Pháp tặng nước Mỹ, dân chúng gọi là tượng bà Đầm Xòe. Bên trái ảnh là nhà máy đèn bờ hồ, ở vào khu vực Tổng công ty Điện lực Hà Nội ngày nay. Khách sạn kiểu châu Âu đầu tiên ở Hà Nội, khánh thành năm 1885, nay ở vào số 26 đến 32 Lê Thái Tổ. Phòng thương mại và nông nghiệp, nay ở vào số 38 đến 40 Lê Thái Tổ. Tòa báo Tương lai Bắc Kỳ, nay là trụ sở báo Hà Nội mới ở số 44 Lê Thái Tổ. Dân chúng thường gọi nơi này là Bốt Hàng Trống, nay là trụ sở công an quận Hoàn Kiếm. Góc chợ Hoa những năm 1920, nay ở vào khu vực ngã tư Hàng Khay và Đinh Tiên Hoàng. Tòa nhà được xây dựng năm 1901, trên nền cũ của xưởng đúc tiền Gia Long Thông Bảo. Cùng với sự thay đổi chủ sở hữu, tòa nhà được cải tạo và đổi tên nhiều lần. Sau năm 1960 là Bách Hóa Tổng hợp và từ năm 2002 là Tràng Tiền Plaza.